Chào tất cả các bạn đã đến với video tiếp theo trên kênh channel Million Coffee. Hôm nay mình làm video về cà phê Specialty Coffee. Nếu như các bạn thấy hay thì đừng quên để lại một like và chia sẻ video để ủng hộ cho mình nhé. Để mình có thêm động lực ra chương trình nó đều đều và không để cho các bạn phải chờ đợi lâu hơn nữa. Chúng ta cùng đến với chủ đề ngày hôm nay, đó chính là phần nằm trong kiến thức về cà phê Specialty Coffee. Nội dung của video ngày hôm nay là Specialty Coffee là gì? Thì gần đây theo sự phát triển của làn sóng thứ ba về cà phê, thuật ngữ Specialty Coffee được các bạn trẻ sử dụng và nhắc đến rất là nhiều. Vì vậy mình sẽ tóm lược lại nguồn gốc của tên gọi này từ đâu và như thế nào gọi là một Specialty Coffee. Thì trong cuộc phỏng vấn của tạp chí Tea and Coffee Trader Journal vào năm 1974, Anna Knudsen, người sáng lập của Knudsen Coffee, đã sử dụng cụm từ Specialty Coffee để nói về loại cà phê của mình. Từ đó khái niệm cà phê Specialty được ra đời. Về bản chất, khái niệm này khi đó còn đơn giản, như là các vùng khí hậu địa lý đặc biệt tạo ra hạt cà phê có đặc điểm hương vị độc đáo thì gọi là Specialty Coffee. Lúc bấy giờ các ý tưởng và yêu cầu cho Specialty Coffee đã manh nha xuất hiện, như là cà phê có nguồn gốc tốt, được rang tươi và pha chế đúng cách. Thì từ những khái niệm nền móng này, Hiệp hội Specialty Coffee, gọi tắt là SCA, đã tiếp tục phát triển và xây dựng dưới sự chỉ đạo của Don Holly, giám đốc điều hành của SCA. Qua đó, SCA đã hệ thống khái niệm cụ thể Specialty Coffee một cách chi tiết hơn, chứ không đơn thuần chỉ trong việc chuẩn bị và chế biến cà phê. Điều kiện cần để trở thành Specialty Coffee: thứ nhất, có nguồn gốc từ nông trại tiềm năng, nguồn giống tốt. Thứ hai là khâu thu hái, chế biến, bảo quản đúng phương pháp. Thứ ba là quá trình chiết xuất, pha chế chuẩn mực. Thứ tư, điều kiện đủ. Theo SCA thì cà phê Specialty Coffee phải đạt từ 80 đến 100 điểm theo thang đánh giá của SCA. Nếu dưới 80 điểm thì có thể là cà phê thương mại hoặc các loại cà phê kém chất lượng hơn. Theo đó, để chấm điểm cà phê Specialty Coffee thì các loại cà phê phải trải qua quá trình thử nếm, gọi là cupping, với những giám khảo chuyên gia về nếm cà phê. Để trở thành giám khảo thì họ cần phải vượt qua các bài thi để có được những chứng chỉ của CQI, gọi là Coffee Quality Institute, về thử nếm cà phê. Để việc chấm thi công bằng thì những curator sẽ phải thử mùi của các loại cà phê. Họ không được biết nguồn gốc của hạt cà phê đó từ đâu, họ chỉ dựa vào khung tiêu chuẩn sẵn có của SCA để chấm điểm về loại cà phê đó. Vì thế các loại cà phê gọi là Specialty Coffee đều có chất lượng thật sự tốt và hương vị đặc biệt hơn hẳn các loại cà phê thương mại. Theo thang điểm của SCA đưa ra về Specialty Coffee thì điểm từ 90 đến 100 thì nó có chất lượng tuyệt vời. Còn thang điểm từ 85 đến 89,9 thì có chất lượng xuất sắc. Còn thang điểm từ 80 đến 84.9 thì là chất lượng của nó gọi là rất tốt. Còn dưới 80 thì không đạt. Người ta không gọi là Specialty Coffee. Đó là định nghĩa theo SCA đưa ra. Còn đối với người thưởng thức Specialty Coffee thì định nghĩa Specialty Coffee được hiểu đơn giản hơn là một loại cà phê thượng hạng, có chất lượng cao. Và 3 điểm dễ thấy về một Specialty Coffee là nguồn gốc rõ ràng, phương pháp chiết xuất và là hương vị của cà phê. Thứ nhất, về nguồn gốc thì với một loại cà phê Specialty Coffee bạn sẽ dễ dàng tìm được những thông tin về nguồn gốc, như là nơi trồng, người trồng. Cụ thể thì những người nông dân trồng cà phê cho mình là ai, vùng đất thổ nhưỡng của nơi trồng ở đâu, về giống cà phê là giống nào, cách trồng như thế nào và cách sơ chế ra sao. Thì trong ngành cà phê Specialty Coffee có cụm từ là Single Origin để chỉ về một loại cà phê đến từ một nông trại, được sơ chế trong một lô xác định, được rang riêng và không phối trộn với bất kỳ loại cà phê nào khác. Ngoài ra, nguồn gốc về nghệ nhân rang cũng được công bố rõ ràng. Mức độ rang như thế nào, light, medium hay là dark. Bạn có thể biết được ai, tổ chức nào là người rang cà phê của bạn và rang ở mức độ nào, phù hợp với dụng cụ pha chế nào. Nguồn gốc về hương vị. Thông thường thì người bán cà phê Specialty Coffee sẽ tự nếm và đưa ra hương vị của gói cà phê mà bạn chọn. Càng là những xưởng rang có tiếng thì hương vị cà phê đưa ra trên gói cà phê càng chuẩn, tại vì những xưởng rang nổi tiếng thì là sẽ được cupping bởi những curator của Hiệp hội SCA, thì người ta sẽ đưa ra những cái
hương vị chuẩn chính xác nhất trên từng loại cà phê đó. Ngoài ra nguồn gốc về những chứng chỉ về cà phê như là chứng chỉ nông trại cho đến cà phê, như là chứng chỉ về organic, chứng chỉ về forest farm, chứng chỉ nghệ nhân rang SCA Roasting, hay là chứng chỉ của người chấm điểm cà phê như là các curator. Thứ hai đó là chiết xuất. Thì specialty coffee có hàng trăm loại dụng cụ có thể pha chế chỉ cùng một loại specialty, nhưng với những cách pha khác nhau, dụng cụ pha khác nhau, thì mình có thể thưởng thức một ly cà phê có hương vị khác nhau. Đó là điều rõ ràng và rất là đặc biệt từ specialty coffee. Ngoài ra specialty coffee có rất là nhiều chủ đề để nói chuyện, để kết bạn, để đi du lịch, để khám phá, tìm hiểu về cách sơ chế, cách chiết xuất của từng loại hạt. Những người yêu specialty coffee thường hay nói về nguồn gốc của loại hạt cà phê, về cách sơ chế của hạt. Họ chia sẻ với nhau về những người nông dân, những người thợ rang, những người pha chế. Tuy nhiên, nhiều người tìm đến cà phê specialty coffee vì lý do về sức khỏe. Họ muốn tận hưởng 100% về lợi ích của cà phê. Ví dụ như việc tẩm ướp hóa chất không rõ nguồn gốc cũng được loại bỏ hoàn toàn ở dòng cà phê specialty coffee, giúp người uống có thể yên tâm tận hưởng những gì tốt nhất của hạt cà phê mà không sợ những nỗi lo về ung thư hay là bệnh tim mạch, vân vân. Cái điểm thứ ba dễ nhận thấy đó là hương vị. Thì là ở dòng cà phê specialty coffee, điểm đặc biệt nhất của nó là hương vị. Khi pha chế đúng cách thì bạn có thể cảm nhận được những hương vị của các loại hoa quả khác nhau. Đặc biệt chúng hoàn toàn tự nhiên chứ không phải là hương từ tẩm ướp. Bởi vốn dĩ bên trong hạt cà phê là có những hợp chất tạo nên hương vị của loại hoa quả này. Thì cà phê specialty coffee sẽ có hương vị đa dạng với đủ sắc thái của nhiều loại hoa quả, trái cây khác nhau. Hương vị cà phê specialty coffee sẽ đa dạng và theo SCA thì trong hạt cà phê có tới 800 nhóm hương vị khác nhau. Trình coping người ta nêm nếm, người ta sẽ đánh giá và người ta sẽ nốt ra được những cái dòng cà phê nào có những cái hương vị đặc biệt như hương hạt, hương trái cây, hương vani, hương coca hay là hương dâu, vân vân, rất là nhiều. Và điểm đặc biệt nhất của hương vị specialty coffee là những hương tự nhiên chứ không phải là hương tẩm ướp nhé các bạn. Hương hoa, vị chua ngọt của cam này, hương trái cây chín của cherry này, hương Việt quất hoặc tương đương các loại hạt như hạt dẻ, hạt cacao mình cũng có thể nhận thấy ở cái dòng cà phê specialty coffee này. Vậy những hương vị này từ đâu mà có? Đó là từ vùng đất trồng cà phê, thổ nhưỡng, khí hậu của nơi trồng. Ở những vùng đất khác nhau thì có những cái hương vị đặc trưng khác nhau, như là Ethiopia thì chỉ cần nếm vào một phát là mình biết nó là vùng Ethiopia chứ không có vùng nào khác. Nó cực kỳ đặc trưng cho vùng đất, thổ nhưỡng ở cái khí hậu của nơi trồng cái giống cà phê đó. Ngoài ra hương vị này còn đến từ sự chăm chỉ của những người nông dân khi họ phải lựa chọn từng quả chín, lọc từng quả xanh hoặc quả bị hỏng ra khỏi những cái mẻ rang. Hương vị còn đến từ cách sơ chế và cách xử lý. Thì các bạn thường hay thấy khi mua những gói cà phê specialty thì người ta sẽ ghi là cách xử lý như là natural này, hoặc là honey, hay là wax, full wax, hay là lên men yếm khí. Thì từ những cái cách sơ chế khác nhau thì nó sẽ đưa ra những cái hương vị đặc trưng khác nhau. Ngoài ra hương vị này còn đến từ nghệ thuật rang của người rang cà phê. Những người rang cà phê người ta ứng dụng những vật lý nhiệt động học, hóa học và công nghệ để đẩy hương vị cà phê đặc trưng lên một cách đầy đủ và trọn vẹn nhất. Nói thì nó to tát nhưng mà thực chất là người rang góp phần rất là quan trọng trong quá trình đưa được ra những cái hương vị đặc trưng của cà phê đến người tiêu dùng. Và cái cuối cùng đó là công của những người pha chế, những barista. Họ tìm ra những cách pha chế khác nhau, để làm sao để mang những tinh hoa của hạt cà phê đến cho người thưởng thức. Vậy tóm lại, để trở thành cà phê specialty thì cà phê phải tạo ra những giá trị bền vững hơn cho ngành cà phê. Đó là mang lại giá trị cho người nông dân. Người nông dân có thể bán cà phê với giá cao hơn. Cà phê tốt thì đồng nghĩa là giá nó phải tốt.
Người nông dân nhờ thế mà có cuộc sống tốt đẹp hơn, có động lực để tiếp tục làm ra những hạt cà phê có chất lượng cao hơn. Nhưng làm tốt không phải là dễ. Người nông dân ngoài làm thì phải cần học thêm kiến thức để tạo ra những mẻ cà phê đạt chất lượng, đáp ứng tiêu chuẩn của SCA. Chỉ có sự học mới mang lại những giá trị tốt hơn, bền vững hơn cho ngành cà phê. Và cà phê Specialty Coffee giúp họ học và kiếm được nhiều tiền hơn để trang trải cho cuộc sống. Ngoài ra, cà phê Specialty Coffee còn mang lại giá trị cho người rang cà phê. Vì cà phê Specialty Coffee không chỉ là làm cháy cà phê, không phải cho cà phê lên bếp hay vào máy rang và bật lửa cho đến khi nó cháy, nó có mùi thì lấy ra uống. Mà người rang cà phê Specialty Coffee là cần một lượng lớn kiến thức về vật lý truyền nhiệt, hóa học và cả kỹ năng nếm. Họ ứng dụng công nghệ và kiến thức về nhiệt học vào trong những mẻ rang nhỏ để đảm bảo chất lượng của hạt cà phê. Những nghệ nhân rang tài giỏi sẽ đưa ra những mẻ rang chất lượng tuyệt vời với những tinh hoa, phẩm chất vốn có từ hạt cà phê đến người thưởng thức. Giá trị từ người barista để trở thành để nói lên vai trò giá trị là barista không chỉ là một người pha chế mà còn là một nghệ sĩ. Bởi vì cà phê Specialty ngoài pha chế họ còn truyền cảm hứng, là người kể chuyện cà phê cho khách hàng với những điều thú vị mà mỗi hạt cà phê họ cảm nhận. Ngoài ra, cà phê Specialty Coffee còn mang lại giá trị cho người tiêu dùng, đó là uống cà phê khỏe hơn, vì đây là cà phê sạch, mộc và nguồn gốc rất là rõ ràng. Người uống có thể biết nhiều hơn về cà phê, có thể bước vào một thế giới cà phê mới lạ với hàng trăm thứ để tìm hiểu mà không thua kém trà hay là rượu. Còn được kết bạn với những người có cùng đam mê, sở thích. Cuối cùng, người tiêu dùng cam kết chất lượng với chi phí họ bỏ ra và còn rất là nhiều giá trị thặng dư cho một ngành cà phê bền vững. Đó là lý do vì sao Specialty Coffee đã thống trị và dẫn đầu làn sóng cà phê hàng thập kỷ. Xin cảm ơn các bạn. Và trên đây là bài chia sẻ về định nghĩa toàn diện về Specialty Coffee của mình. Nếu có gì thắc mắc hay là muốn chia sẻ để bổ sung những thông tin thì các bạn có vui lòng comment vào bên dưới. Vì đây là Specialty Coffee mà mình cùng chia sẻ để cùng phát triển, kết nối đam mê và phát triển. Xin cảm ơn.